Sau 2 năm đắp chiếu, vừa qua, công viên Hồ Điều Hòa Nhân Chính thuộc phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân và phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội chính thức mở cửa. Theo người dân, việc mở cửa công viên Hồ Điều Hòa Nhân Chính là cần thiết bởi sẽ góp phần giải tỏa ngột ngạt tại một trong những nơi có mật độ chung cư cao tầng đông nhất thủ đô. Tôi rất là vui là bởi vì ở đây có một cái hồ điều hòa như thế này thì là sống rất là dễ chịu. Mới có cảm giác thôi, chưa sống được bao lâu vì cái này mới khai trương. Mới bắt đầu từ ngày 10 mùng 10 mà. À, thế thì hôm nay là ngày đầu tiên tôi vào đây, trước hết là cái tự nhiên giữa cái sự ồn ào xung quanh. Xung quanh nhà cao như thế này này. Mà mình lại ở giữa một cái chỗ mà êm ái mát mẻ. Thế mà bụi ở gần đây mà ra đây tập thể dục rồi ngồi mát, đặc biệt là tuổi già như tôi chẳng hạn thì ngồi ở đây rất là thú vị. Theo quan sát, do mới trồng nên hệ thống cây xanh tại đây chưa ra tán, vì vậy diện tích bóng mát còn hạn chế. Nước tại hồ đục, nổi váng, gây phản cảm và mất mỹ quan. Một số hạng mục đang được chủ đầu tư tiếp tục hoàn thiện. Tổng quan thì tạm ổn, hiện nay là thấy tạm ổn. Chỉ có cái hạ tầng cơ sở là hơi yếu. Ta nghe các anh phải làm đầy đủ rồi các anh mở ra. Tôi thấy công viên như ở Phú Mỹ Hưng cũng có cái hàng rào như này. Em tôi nó chụp ảnh ở đây nó mang vào gửi cho tôi đấy, rất là đẹp. Thế nhưng mà vào đây thì thấy chưa thấy gì. Chủ yếu người già thì cần cái không khí và bóng mát. Đấy, cái hôm mát trời và cả bóng mát, không khí. Thì hiện nay cái này là còn hơi kém một tí. Chưa hoàn tất được. Được biết, công viên Hồ Điều Hòa Nhân Chính do Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân làm chủ đầu tư, được xây dựng trên diện tích rộng hơn 13 ha với tổng mức đầu tư khoảng 300 tỷ đồng. Công trình được chia làm hai khu chức năng, Hồ Điều Hòa với diện tích khoảng 8 ha, phần hạ tầng kỹ thuật, công viên cây xanh, đường dạo khoảng 5,23 ha cùng với các công trình phụ trợ như nhà thuyền, bến tàu, chòi nghỉ, cụm tiểu cảnh, quảng trường phục vụ vui chơi, giải trí, lễ hội và thể thao ngoài trời.